9x bỏ phố về quê xây nhà. Và đây là cái kết, tưởng được chill chill yên tĩnh. Ai dè nó lạ lắm à nghe, toàn là lao động tới câu chuyện. Và hồi đó đâu có ngờ, xây nhà thôi mà còn phải làm luôn đường xá. 253 con đường, bay nhẹ 50 củ, đúng vậy đó, tụi tôi lại chuẩn bị khai quang con đường lầy lội hơn 80 mét này đây. Mấy anh shipper tới nhà tôi là auto nến chảy cảm giác mạnh, nhưng mà nói đi cũng phải nói lại nha. Ngày xưa nó cũng là đường sỏi ngon lành, do nhà tôi chuyển sang nên nó mới sụp cả nào, tiến là phải đầu tư làm lại. Ai dè, bất ngờ chưa bà già, có chính sách mới, đa số kinh phí đã có thương lo, keo nền đường Á Trời. Cùng xem màn lột xác này nha. 10 phân 1, 24,189, lớn hơn 01, 26,17 đến thừa alo. Lúc tới thì ngon lành, lúc tới thì đang chất lương, ai nóng bản giải phí con mình của con.